earned income và unearned income khác nhau như thế nào và tại sao nên nắm rõ sự khác biệt này nhé. Xin chào mọi người. Khi nhắc đến thu nhập, income thì đa số chúng ta sẽ nghĩ ngay đến tiền lương hoặc là tiền công nhận được từ công việc. Tuy nhiên trong lĩnh vực thuế thì thu nhập được chia thành nhiều loại, trong đó quan trọng nhất là earned income và unearned income. Việc phân biệt hai nhóm thu nhập này cực kỳ quan trọng vì nó ảnh hưởng trực tiếp đến cách tính thuế của bạn, một số loại credit mà bạn có thể đủ điều kiện nhận và quyền lợi đóng góp vào các tài khoản hưu trí. Trong video này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu earned income và unearned income khác nhau như thế nào và tại sao nên nắm rõ sự khác biệt này nhé. Earned income là thu nhập mà bạn tạo ra bằng công sức và thời gian lao động. Nói cách khác, đây là tiền mà bạn kiếm được từ việc đi làm, bao gồm lương và tiền công nhận qua W-2, thu nhập từ hoạt động tự kinh doanh, self-employment income, tiền tiếp, bonus và một số khoản disability payment trước tuổi nghỉ hưu. Earned income thường phải đóng thêm Social Security và Medicare tax. Ngoài ra, có nhiều loại credit quan trọng, đặc biệt là Earned Income Tax Credit, EITC, chỉ xét điều kiện nhận dựa trên Earned Income. Nếu bạn không có Earned Income trong năm, bạn sẽ không đủ điều kiện nhận. Trái ngược với Earned Income thì Unearned Income là thu nhập mà bạn nhận được mà không cần phải đi làm trực tiếp. IRS xem những khoản này là thu nhập thụ động hoặc thu nhập từ hoạt động đầu tư. Một số ví dụ bao gồm tiền lời, interest từ tài khoản tiết kiệm, cổ tức, dividend, tiền lời từ việc bán cổ phiếu, crypto hoặc tài sản đầu tư, tiền cho thuê nhà và tiền từ các khoản đầu tư dài hạn khác. Unearned income thì sẽ không cần phải đóng Social Security và Medicare tax, nhưng vẫn phải đóng thuế thu nhập thông thường. Một số loại unearned income có mức thuế riêng, ví dụ như long-term capital gain có mức thuế thấp hơn so với earned income. Vậy thì tại sao là cần phân biệt hai loại thu nhập này? IRS phân loại earned income và unearned income vì chúng ảnh hưởng nhiều đến quy định quan trọng về thuế. Thứ nhất, hai loại thu nhập này chịu mức thuế khác nhau. Earned income thì phải đóng cả thuế thu nhập thông thường, Social Security và Medicare. Trong khi đó thì unearned income tránh được Social Security và Medicare nhưng cũng có quy tắc riêng về thuế suất và cách tính. Thứ hai, phân loại thu nhập quyết định rằng bạn có đủ điều kiện cho một số loại tax credit hay không. Ví dụ như để nhận Earned Income Credit hay Child Dependent Care Credit thì bạn phải có Earned Income. Nếu bạn chỉ có Unearned Income trong năm, bạn sẽ mất quyền claim các credit này. Thứ ba, việc phân biệt hai nhóm income sẽ rất quan trọng đối với tài khoản hưu trí. IRS quy định rằng bạn chỉ có thể đóng tiền vào Traditional IRA hoặc Roth IRA dựa trên Earned Income. Tiền lời ngân hàng, cổ tức hay vốn đầu tư không giúp bạn qualify để đóng vào IRA. Thứ tư, phân biệt Unearned Income còn liên quan đến các quy tắc đặc biệt như kiddie tax. Unearned income của dependent có thể bị đánh thuế ở mức cao như là hồ sơ của cha mẹ. Việc hiểu rõ earned income và unearned income không chỉ giúp bạn khai thuế chính xác mà còn giúp bạn tận dụng những quyền lợi về thuế mà mình có. Khi bạn biết nguồn thu nhập của mình thuộc loại nào, bạn sẽ hiểu được nguyên lý tính thuế của IRS, từ đó có thể lên kế hoạch tài chính, đầu tư một cách thông minh hơn. Hy vọng là video này giúp bạn hiểu rõ hơn về hai nhóm thu nhập quan trọng. Nếu như bạn thấy video này hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để xem thêm các nội dung khác về thuế nhé. Cảm ơn mọi người.